Ở video trước mình đã chia sẻ với các bạn những cách bán hàng mà mình làm để làm sao mà bạn vừa bán vừa có thể giúp bạn tăng được cái giá bán lên. Anh chị em nào mà chưa xem thì mở YouTube và gõ với từ khóa là kinh doanh online kiếm tiền edu và xem lại cái video này nhé. Ở phần cuối cái video đó, bạn hãy xem cách mình ứng dụng cái thủ pháp chia nhỏ giá và vận dụng cái hiệu ứng đi siêu thị vào bán hàng online như thế nào. Bạn hãy xem kỹ và áp dụng vào bán hàng nhé. Chào mọi người, mình là Đặng Tuyết. Mọi người thấy hôm nay cái video của mình có gì mới không? Thì lúc đầu mình lập ra kênh kiếm tiền edu.com này là để đăng những cái hướng dẫn về kinh doanh và kiếm tiền với mọi người. Nhưng chắc là từ bây giờ mọi người phải quen dần với cái bản mặt này của mình đi thôi. Bởi vì mình vừa công việc kinh doanh, vừa công việc gia đình, lại bận chơi bời các kiểu nữa, nên là mình không có nhiều thời gian để mà ngồi làm những cái video vẽ kiểu như thế này để chia sẻ tới các bạn nữa. Nhưng mọi người cứ yên tâm là mình sẽ quay video để chia sẻ và nói chuyện với mọi người, chỉ là mình thay đổi cái hình thức làm video thôi. Vì Đặng Tuyết thấy anh chị em làm việc ở công ty, văn phòng cũng tích cóp được một chút vốn, rồi muốn ra kinh doanh để thêm thắt đường ra đường vào, trang trải cuộc sống cho nó thoải mái hơn. Mà lần đầu kinh doanh bán hàng kiểu là không biết phải bắt đầu như thế nào, nên là có những bạn đang bán hàng từ năm ngoái cho tới bây giờ vẫn loay hoay như thế, không biết là phải bắt đầu từ đâu. Sai lầm khi mà tập tìm hiểu kinh doanh là các bạn đã lao ngay vào tìm cách nào để mà bán được hàng mà không chịu học những cái kỹ năng. Cho nên dù có chia sẻ nhiều cái phương pháp bán hàng hay thì bạn vẫn loay hoay và không ứng dụng được. Thì sau đây mình sẽ chia sẻ cho các bạn 4 cái kỹ năng đầu tiên, và với 4 cái kỹ năng này sẽ giúp cho các bạn dễ khai mở vào con đường kinh doanh online hơn. Vậy thì chúng ta bắt đầu thôi. Cái kỹ năng thứ nhất đó là kỹ năng cắt ghép video. Thì cũng giống như cái kỹ năng chỉnh sửa hình ảnh mà mình vừa nhắc đến đó, thì chưa cần bạn phải sáng tạo ngay, chưa cần bạn phải tự dựng được một cái video, mà chỉ cần bạn biết sơ sơ về các kỹ thuật cắt ghép chỉnh sửa video để mà đưa cái thông điệp bán hàng của bạn vào trong video đó. Mình đăng nội dung thu hút khách hàng bằng hình ảnh và mình làm cả cái nội dung video nữa. Thì mỗi cái video, mỗi cái hình ảnh mà bạn nhìn thấy ở trên Facebook thì nó đều có thông điệp, nó phục vụ lôi kéo sự tham gia tương tác của người xem. Lúc này tự bản thân của bạn ngẫm lại xem, cái nội dung mà làm bạn tương tác đều là nội dung có hình ảnh và video. Việc kinh doanh online là bạn giao tiếp với khách hàng qua không gian mạng, do đó mà bạn phải biết chỉnh sửa cả video. Đó là cái kỹ năng mà bạn cần phải có. Bạn biết làm thì bạn mới hiện thực được cái ý tưởng bán hàng của bạn vào trong cái video đó được. Mình lấy ví dụ để cho các bạn dễ hiểu nhé. Thì trong cái thời kỳ mà mình bán kính màu, kính đi biển, kính chống nắng á, thì lúc đó mình chỉ sử dụng hình ảnh và mình viết loằng ngoằng vài đoạn rồi đăng lên chạy quảng cáo Facebook thôi. Bán cho mấy ông đi câu kiểu mà nhìn xuống mặt nước mà nó bị lóa lên á, rồi bán cho nhóm người đi biển, đi du lịch, đi phượt nữa. Thì sau này khi mà người bán bắt đầu nhiều lên và người mua giảm xuống mà hàng ở trong kho còn nhiều á, thì lúc đó trong lòng mình cũng hơi lo lắng một chút, bởi vì hàng này là hàng bán theo xu hướng, bán lướt sóng rồi bỏ mà, thì buộc mình phải tìm cách cố mà đẩy đi cho hết. Lúc đầu thì mình bán chủ yếu là cho cánh đàn ông là đa số. Khi mà không bán được nữa, lần này mình thử tìm cách khác để mà bán cho cánh phụ nữ. Vì nếu mình tiếp tục khai thác vào cái tệp khách hàng là đàn ông mà nhiều người cùng nhảy vào bán thì số lượng người mua nó sẽ giảm đi. Thì lúc này mình tìm cách tiếp cận đến tệp khách hàng nữ giới, hầu như là ít người khai thác đến. Thì đây, cái ý tưởng video lúc này mình chọn cái tình huống là hiểm họa không lường, luôn rình rập các ông chồng lái xe ban đêm. Đó, thì mình sẽ sâu ra cái tình huống là các bác tài sẽ bị lóa tạm thời khi mà bị pha đèn ngược chiếu gây lóa mắt. Và tiếp theo mình sẽ đưa ra cái giải pháp. Giải pháp như thế nào? Thì giải pháp như thế này, đó là kính chống chói đèn pha. Chống chói nắng gắt.
Bạn thấy không, cái phân cảnh vừa rồi là mình lắp nhiều đoạn video như thế, tạo thành một cái content video quảng cáo dài tầm 1 phút. Thì khai thác như thế này, cảnh phụ nữ họ mua cho chồng đeo nhiều lắm nhé mọi người. Thì làm content quảng cáo, bạn sẽ phải lắp ghép rất là nhiều mẫu video lại như thế, rồi chạy test xem cái mẫu nào ăn tiền nhất thì mình lấy thôi. Thì khi mà các bạn học cái kỹ năng edit video, mình cứ cho là mất 1 tuần đi ha. Các kỹ thuật cắt ghép chỉnh sửa này đơn giản chỉ mất khoảng 1 tuần, làm đi làm lại là các bạn sẽ thành thục. Thì thí dụ khi mà mình bảo bạn lồng cái video này, cắt ghép cái video nọ để tạo thành một cái ý tưởng bán hàng mới, thì bạn còn biết đường mà làm. Chứ mà bạn vừa làm vừa nhờ người khác chỉnh sửa thì cái tiến độ công việc nó sẽ không theo một cái kế hoạch nào cả. Mà dù bạn có đi học những lớp dạy kinh doanh ở ngoài kia, chi phí có thể là 10 tới 20 triệu đồng một khóa, hoặc có thể hơn. Trong đó khoảng 5 buổi thì hết khoảng 2 tới 3 buổi là họ dạy cho bạn ngồi trước máy tính, học cắt ghép video, chỉnh sửa ảnh, rồi sử dụng chatbot các thứ. Mà những cái thứ này mọi người có thể tự học được ở nhà. Nên là trước khi kinh doanh, cái kỹ năng nào còn thiếu thì cứ phải học đã. Nhớ nhé. Ở đây có bạn nào mà đăng bài lên Facebook mà mất tương tác, mất reach không? Thì video lần sau mình sẽ hướng dẫn cho các bạn các cách phục hồi lại tương tác của một trang Facebook. Những cách này là mình định là để một mình xài thôi. Nhưng mà có nhiều bạn hỏi quá nên là chắc lần sau mình sẽ chia sẻ cho các bạn luôn. Nên mọi người hãy ấn cái nút đăng ký kênh và cái hình quả chuông ở bên cạnh để YouTube nó sẽ gửi thông báo mỗi khi mà mình đăng video mới lên nhé. Còn bạn nào mà đã làm rồi thì like video này cho mình đi nào. Yes. Cái kỹ năng thứ hai mà bạn cũng cần chuẩn bị đó là cái kỹ năng chỉnh sửa edit hình ảnh. Thí dụ phần mềm Photoshop này hay là sử dụng Canva các kiểu. Đây là một kỹ năng mà ngày nay nếu mà ai muốn thể hiện mình thì cũng đều cần phải biết làm để có những cái bức ảnh đẹp. Bạn muốn bán hàng thì cũng cần có những bức ảnh để mà thu hút người ta. Dù không cần phải quá giỏi trong việc thiết kế hình ảnh, nhưng Photoshop là một kỹ năng mà bạn cần phải biết. Thí dụ khi mà bạn nhập hàng về bán, hoặc là lúc bạn test content, xem những mẫu ảnh nào thu hút được khách hàng nhiều nhất. Nhiều người có thể lấy hình ảnh từ nhà sản xuất cho. Nếu một mình bạn bán thì không sao. Nhưng nếu nhiều người bán thì sao? Mình thấy đa phần là các bạn đăng luôn hình ảnh ở bên lấy hàng. Thành ra khách hàng, thí dụ khi mà họ lên Shopee, họ tìm thấy shop nào cũng đăng cùng một kiểu ảnh. Nhưng mình biết khách hàng hầu hết là họ chỉ muốn nhìn thấy hình ảnh thật cơ. Thật nhưng mà phải đẹp nữa. Khách hàng họ tinh ý lắm nha mọi người. Yes. Khi mà nhìn những cái hình ảnh như nhau mà cái giá bán của bạn đắt hơn thì coi như là bạn thua rồi. Thì chỉ có tự làm content bạn mới biến cái sản phẩm của bạn trở nên khác biệt được. Vì thế nếu mà bạn biết chụp ảnh, sau đó chỉnh sửa lại một xíu, hoặc đơn giản là với cái bức ảnh đó bạn thêm từ, hoặc là lồng thêm những cái thông điệp khác nhau như thế này. Thì mình tin chắc rằng là khách hàng sẽ ghé thăm shop của bạn lâu hơn. Thí dụ mình thường chọn thử 10 mẫu ảnh, chắc chắn là trong 10 cái mẫu đó sẽ có những cái mẫu mà khách hàng họ ưng ý nhất, đúng không? Thì khi mình làm ảnh để mà kiểm tra tính thực tế thì mình sẽ chạy quảng cáo Facebook để mà test thử xem là cái mẫu ảnh nào khách hàng họ sẽ quan tâm nhiều hơn. Thì đấy chính là những cái mẫu ảnh mà ta có thể đem vào bán hàng. Thì nếu như bạn có đi thuê bên thứ ba chụp ảnh, chờ họ chỉnh sửa cho thì các bạn sẽ phải chờ. Cho nên là mình thấy cái thời gian thực hiện kế hoạch đó, nó không theo ý mình được. Mà lúc nhờ sửa dù có dụ dỗ ngọt lìm cỡ máy, hỏi khi nào xong thì các bạn ấy lại gọi cho mình cái tấm ảnh kiểu như thế này. Các bạn thấy có bực không? Thực tế trong quá trình mà các bạn làm thì anh chị em sẽ phát hiện ra những cái điều không hợp lý. Thí dụ như là cái câu này nó không hợp lý, cần bỏ đi này. Thì bạn không thể nào mà nhờ bên dịch vụ họ chỉnh sửa cho những cái chi tiết ti tí như thế được. Mà mình cần phải chủ động, mình biết chỉnh sửa một tí thì sẽ xúc tiến được cái công việc của mình. Chứ không thể lúc nào mình cần làm là chờ đợi họ chỉnh sửa cho mình được, đúng không? Học chỉnh sửa ảnh, bạn dành ra 1 tuần là có thể làm được. Đừng có lướt Facebook nữa, hạn chế chơi thôi. Yes. Khi mà bạn nắm được hai cái kỹ năng làm ảnh, làm content này thì việc tìm hiểu về kinh doanh nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Thêm nữa, khi mà bạn lấy ảnh của người khác làm, bạn sẽ rất dễ bị người khác chơi xấu, báo cáo bạn là vi phạm bản quyền hình ảnh. Thí dụ như thế này. Các bạn xây dựng được vài cái sản phẩm lên top mà bị đánh bản quyền, bị xóa bài thì sẽ rất là uổng.
chỉ vì là các bạn không chịu học làm ảnh. Tiện đây mình khuyên bạn luôn là nếu mà có xây dựng được cái shop nào nó ngon ngon rồi á, thì các bạn cứ âm thầm mà làm, đừng có khoe lên. Đối thủ bạn xấu tính là họ sẽ phá shop bạn đấy. Rồi, sau khi mà bạn có kỹ năng làm nội dung bằng hình ảnh, bằng video rồi, thì bạn sẽ bắt đầu tìm hiểu bán hàng trên sàn thương mại điện tử, ví dụ như là Shopee, Tiki, bán hàng trên Facebook, Google. Nếu mà có muốn đi học thì bạn làm quảng cáo Facebook thì nghe còn có lý. Ngay cả với người đi xin việc, nếu mà biết kỹ năng về Photoshop, edit video thì đã ăn đứt đối với những bạn mà không biết về những điều này rồi. Bạn có thấy là những người doanh nhân thành đạt, những người mà làm kinh doanh, họ giàu có thì họ cũng phải trải qua một cái giai đoạn để mà học rồi làm chứ, đúng không? Các cái công cụ mà cắt ghép, chỉnh sửa video, hình ảnh cơ bản á, thì mình thấy sau bao nhiêu năm nó cũng thế. Mình chủ yếu là tìm học ở trên YouTube nha mọi người. Hay là bạn có muốn biết những cái kỹ thuật chỉnh sửa dành cho kinh doanh bán hàng, cụ thể là học những gì không? Thì để mình xem, mình sẽ lọc ra thành bộ tài liệu hướng dẫn các cái kỹ thuật đó cho anh chị em luyện theo nhé. Thì bạn chỉ cần mở cái này lên, gõ vào đây cái tên fanpage là Đặng Tuyết Vlog. Và sau đó là bạn chọn đúng cái tên là Đặng Tuyết Vlog này nhé. Rồi bạn sẽ ấn like và bạn sẽ click vào cái nút 3 chấm này. Ở cái phần bản tin á, bạn chuyển từ cái mặc định sang là yêu thích nhé. Để khi mà mình đăng các tài liệu mới lên á, thì Facebook nó sẽ hiển thị lên đầu bản tin là bạn có thể nhận được nhé. Cái kỹ năng thứ ba đó là kỹ năng làm quảng cáo Facebook và sau này sẽ là quảng cáo Google. Để mà các bạn bắt đầu thì khi mà các bạn biết một chút về kỹ năng chạy quảng cáo á, thì anh chị em có thể thử nghiệm được những cái nội dung mà các bạn làm, xem là nó có hiệu quả so với cái lúc đầu mà các bạn nghĩ không. Nếu mà bạn không có kênh nào tập trung đông người thì các bạn bỏ tiền ra chạy quảng cáo là cái cách nhanh nhất để mà các bạn tiếp cận đủ cái số lượng người mà các bạn muốn. Còn mình nhìn thấy nhiều bạn đến giờ vẫn còn mơ hồ là đăng lên Facebook cá nhân để bán hàng. Hình như là trước đây mình cũng đã có nói rồi, đó là việc mà bạn đăng những cái hình ảnh chơi bời tụ tập thì nhiều người họ còn hào hứng tương tác, thì Facebook nó còn hiển thị nhiều đến bạn bè. Chứ mà nếu mà bạn đăng cái bài bán hàng lên thì nó sẽ khác ngay. Facebook nó sẽ hạn chế hiển thị đi rất là nhiều. Cho nên cái việc mà đăng bán hàng kiểu này á thì nó sẽ không có hiệu quả nhiều. Trong nhiều video khác mình thường đã nói, mình thường test bằng quảng cáo để kết quả nó trả về nhanh hơn và chuẩn hơn. Thứ nhất là quảng cáo, nó nhanh chóng cho ta đủ cái số lượng người tiếp cận mà mình cần. Nếu mà lấy theo khuyến nghị của Facebook thì bạn cứ đợi đến 8.000 lượt hiển thị thì sẽ đủ dữ liệu để cho bạn đánh giá rồi. Khi mà làm thường xuyên, các bạn nhạy bén hơn á, thì nhiều khi các bạn không cần phải đợi đủ 8.000 lượt hiển thị đâu. Và cái lợi thế tiếp theo mà mình cần dùng quảng cáo Facebook á, là cái kết quả trả về nó nhanh. Nếu mà đăng lên Facebook cá nhân á, thì cái số lượng người mà Facebook cho tiếp cận á, nó rất là ít. Mà chúng ta dựa vào đấy thì không thể nào mà đánh giá được. Làm điều gì thì ai cũng cần phải có một cái đôi cánh để mà bay đến cái mục tiêu của mình. Nếu mà chỉ dựa vào cái số lượng bạn bè ở trên Facebook cá nhân á, thì mọi người không thể nào mà có được cái số lượng người phản hồi như kỳ vọng được. Còn anh chị em mà chạy quảng cáo Facebook bằng tiền á, thì Facebook nó sẽ đem nội dung đó của các bạn tiếp cận đến rất là nhiều người. Các bạn có biết test quảng cáo như thế nào không? Có muốn mình hướng dẫn không? Thì bình luận xuống bên dưới cái video này. Nếu mà đông á, thì mình sẽ làm một cái video hướng dẫn cho mọi người nhé. Do đó mà mọi người ấn đăng ký kênh và ấn cái nút chuông bên cạnh để YouTube nó sẽ gửi thông báo mỗi khi mà mình đăng video lên nhé. Ngoài ra mình có xây dựng cái chương trình làm quảng cáo Facebook đi theo từng phần, kể cả từ những bước cơ bản nhất cho đến phần quảng cáo nâng cao, và kể cả phần chạy quảng cáo chuyển đổi đến bước ra đơn hàng. Anh chị em nếu mà có học và muốn học đầy đủ nhất thì nên học làm quảng cáo Facebook này. Lên đăng ký thì mình sẽ để ngay ở bên dưới cái phần mô tả video này nhé. Đó, khi mà tạm thời bạn có được 3 cái kỹ năng mà mình vừa nói lúc nãy á, thì khi mà bạn dồn toàn tâm toàn lực vào tìm hiểu kinh doanh sâu hơn á, thì bạn sẽ cảm thấy dễ dàng hơn rất là nhiều. Còn khi mà bạn không có cái kỹ năng nào, lúc tìm hiểu cái này không biết, làm cái kia cũng không biết, thì bạn sẽ cảm thấy rất là hoang mang.
thì nó đúng theo cái nghĩa là không biết phải bắt đầu như thế nào luôn ấy. Như trường hợp ngày đầu của mình thì mình cũng không biết gì cả, nhưng mà cũng may là mình gặp một người bạn nước ngoài, mình coi như là thầy mình ấy. Thì bạn ấy mới nhờ mình cũng giúp làm một số cái dự án MMO. Thì đó chính là lúc mà mình học những cái như thế, và dần dần mình tìm hiểu thêm ra. Việc kiếm tiền online là anh chị em giao tiếp với khách hàng qua không gian mạng, đúng không? Giao tiếp chủ yếu là bằng hình ảnh này, bằng video này và bằng cả con chữ nữa. Ngoài ra để mà làm việc thì bạn phải cần có một chiếc máy tính nữa nhé. Khi bạn tập được những cái kỹ năng cơ bản đó thì bạn có thể xúc tiến, tìm hiểu xem là kinh doanh gì, bán như thế nào thì nó sẽ dễ dàng hơn rồi đấy. Thì bạn muốn kinh doanh online hay là muốn ở nhà kiếm tiền thì ngoài việc bắt đầu học những cái kỹ năng mà mình đã nêu thì bạn cần phải lập ra cho mình một cái kế hoạch cụ thể. Mình cũng có một cái video về lập kế hoạch kinh doanh. Mình sẽ để cái video đó ở cuối cái video này nhé. Và khi mà xem xong video này, bạn nhớ kích vào cái video đó để xem, để mà lập ra một cái bản kế hoạch kinh doanh khoa học cho bản thân bạn nhé. Nếu video này của mình làm mà hữu ích thì mọi người hãy ấn like và chia sẻ với bạn bè. Và nếu có thắc mắc nào hay là mọi người đang sở hữu những kỹ năng nào rồi thì đừng ngại đặt câu hỏi ở dưới phần bình luận cho mình nhé. Bye bye!